Xin chào thầy và các bạn, nhóm chúng mình là nhóm 2. Hôm nay nhóm chúng mình có cơ hội được tham quan Bảo tàng Hồ Chí Minh hay còn gọi là Bến Nhà Rồng tọa lạc tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Nhóm chúng mình gồm có 8 thành viên, mình Thanh Duyên, nhóm trưởng. Kế bên mình là bạn Hiền Thục, bạn Thanh Bình, bạn Mỹ Anh, bạn Hồng Trân, bạn Gia Bảo và 2 thành viên nữa là bạn Tùng và Quỳnh. Vì lý do cá nhân nên hai bạn sẽ tham gia chuyến tham quan bảo tàng vào ngày hôm sau. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Tùng, mình đến từ nhóm 2 của môn Tư tưởng Hồ Chí Minh. Chào các bạn, mình tên là Quỳnh, mình là thành viên nhóm 2 của bộ môn Tư tưởng Hồ Chí Minh. Bến Nhà Rồng là trụ sở thương cảng của Sài Gòn nằm bên sông Sài Gòn, được xây dựng từ năm 1863, là một trong những công trình đầu tiên thực dân Pháp xây dựng sau khi chiếm được đất này. Đến với căn phòng đầu tiên, đó chính là không gian tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại lối sảnh chính. Trên án thờ có tượng Bác Hồ bằng đồng, tay cầm tờ báo Nhân dân, hai bên án thờ là câu đối: đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, đại thành công. Tiếp theo chúng ta cùng tham quan phòng trưng bày Hồ Chí Minh, cuộc hành trình của thời đại. Đầu tiên chúng ta có thể thấy phòng trưng bày rất nhiều hình ảnh, hiện vật liên quan đến Bác khi ra đi tìm đường cứu nước. Vào ngày 5 tháng 6 năm 1911, Nguyễn Tất Thành với tên Văn Ba đã xin làm phụ bếp trên con tàu này. Con tàu mang tên Amiral Latouche Treville rời thương cảng Sài Gòn bắt đầu cuộc hành trình tìm đường cứu nước. Sau hơn 30 năm qua Pháp và nhiều nước châu lục khác nhau, người trở về đất nước trực tiếp lãnh đạo nhân dân Việt Nam đứng lên giải phóng dân tộc, thoát khỏi ách thống trị của chủ nghĩa đế quốc thực dân. Đây mình cùng đi tới phòng trưng bày tiếp theo. Và đây chúng ta cùng đi tiếp vào phòng trưng bày tiếp theo tại giữa sảnh chính. Nơi đây trưng bày những bản tuyên ngôn độc lập trong lịch sử Việt Nam, bài thơ Năm Út Sơn Hà của Lý Thường Kiệt năm 1077, Bình Ngô Đại Cáo của Nguyễn Trãi năm 1428 và tuyên ngôn độc lập của Bác Hồ năm 1945. Ngoài ra còn trưng bày các mốc niên biểu các đời vua Việt Nam từ xưa đến nay, những hình ảnh các thành phần dân tộc, các hình ảnh Bác Hồ làm việc trên tàu và những chuyến tham quan, học tập của Bác ở nước ngoài. Điểm nổi bật trong phòng trưng bày này chính là hiện vật bản tuyên ngôn độc lập Bác Hồ đọc tại quảng trường Ba Đình vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, thời khắc lịch sử đã khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước dân chủ nhân dân đầu tiên ở Đông Nam châu Á. Căn phòng tiếp theo mà chúng mình tham quan đó chính là phòng trưng bày chuyên đề Bác Hồ với miền Nam và miền Nam với Bác Hồ. Trong gian phòng này trưng bày rất nhiều hình ảnh tư liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây chính là tranh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh được ghép từ vỏ cây tràm do họa sĩ quốc Mỹ thực hiện năm 1981. Điểm nhấn trong hai căn phòng này đầu tiên đó chính là bức tranh này, bức tranh Chủ tịch Hồ Chí Minh với các anh hùng dũng sĩ miền Nam năm 1965 của tác giả Võ Văn Vinh, trường Đại học Mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh. Và thứ hai đó chính là bức tượng của hai vị chủ tịch đáng kính, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Tôn Đức Thắng của tác giả Lý Châu Hoàng, trường Đại học Mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh tặng. Ngoài ra, trong căn phòng này còn trưng bày rất nhiều hình ảnh về những tuyên ngôn, những lời kêu gọi kháng chiến cứu quốc, các bài báo tư liệu cũng như hình ảnh về các thương binh liệt sĩ. Sau đây chúng ta cùng lên tầng 2 tham quan các phòng trưng bày tiếp theo. Phòng trưng bày chủ đề thứ nhất chính là thời thơ ấu và thanh niên của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bước đầu hoạt động yêu nước và cách mạng, Chủ tịch Hồ Chí Minh tiếp nhận chủ nghĩa Mác Lênin và khẳng định con đường cách mạng Việt Nam. Đây chính là những hình ảnh về gia đình của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bác tên thật là Nguyễn Sinh Cung, sinh ngày 19 tháng 5 năm 1890 trong một gia đình nhà nho. Cha bác là cụ Nguyễn Sinh Sắc, mẹ là bà Hoàng Thị Loan, bà Nguyễn Thị Thanh, ông Nguyễn Sinh Khiêm là hai anh chị của bác. Bác có một người em út tên là Nguyễn Sinh Xin nhưng vì mất sớm nên ít được nhắc đến. Đây chính là ngôi nhà tại làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An, nơi bác sinh ra. 30 năm người đã đi qua 28 quốc gia từ châu Âu, châu Phi, châu Mỹ và tới châu Á. Ra đi với hai bàn tay trắng, người đã làm rất nhiều nghề để kiếm sống, từ lao động chân tay đến lao động trí óc. Phòng trưng bày chủ đề thứ hai, Chủ tịch Hồ Chí Minh đấu tranh bảo vệ và vận dụng sáng tạo đường lối của Lenin về vấn đề dân tộc và thuộc địa. Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập chính đảng của giai cấp công nhân Việt Nam giai đoạn 1920-1930. Đây chính là tổng thể căn phòng trưng bày các sự kiện lịch sử, các tài liệu lịch sử giai đoạn người ái quốc. Trong những năm ở nước ngoài, sinh sống và làm việc, học tập không ngừng nghỉ để tìm ra con đường giải phóng dân tộc. Điểm đáng chú ý trong căn phòng này đó chính là ngôi nhà số 9 ngõ Compton, quận 17 thành phố Paris, nơi đồng chí Nguyễn Ái Quốc ở từ 14 tháng 7 năm 1921 đến 14 tháng 3 năm 1923.
Đây chính là ngôi nhà nằm trong khu lao động nghèo nhất của Pháp lúc bấy giờ, nhưng mặc cho khó khăn, người vẫn dành mọi tâm trí cho hoạt động tuyên truyền, cổ động cho phong trào yêu nước Việt Nam. Và đến với các hình ảnh tiếp theo, đó chính là hình ảnh Nguyễn Ái Quốc và đại biểu tham dự hội nghị thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam năm 1930. Đến với căn phòng chủ đề thứ 3, Chủ tịch Hồ Chí Minh, người tổ chức và lãnh đạo cách mạng tháng 8 thắng lợi và sáng lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Ta có thể thấy điều nổi bật đầu tiên đó chính là bức tượng lớn nhất chính giữa phòng, đó là tượng chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954, một chiến thắng vang dội Nam Châu, đập tan nỗ lực quân sự cao nhất của Pháp. Tiếp theo đó là các hình ảnh về lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến vào ngày 19 tháng 12 năm 1946 và tượng Nguyễn Ái Quốc vào ngày 28 tháng 1 năm 1941 cải trang cụ già nùng về tới biên giới Việt Trung tại cột mốc 108 để trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam của tác giả Hứa Tử Hoài, và các hiện vật bát đũa ống bưng đựng nước, đá in báo Việt Nam độc lập. Phòng chủ đề thứ 4 nói về Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc và đấu tranh chống Mỹ xâm lược, giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc giai đoạn 1954-1969. Trong căn phòng này đa số đều là các tư liệu hình ảnh về lễ truy điệu của Chủ tịch Hồ Chí Minh được tổ chức tại Hà Nội năm 1969 và sự thương tiếc của nhân dân miền Nam khi biết tin người đi xa mãi mãi. Ngoài ra, trong căn phòng này còn trưng bày rất nhiều hình ảnh mà Chủ tịch Hồ Chí Minh có các buổi gặp gỡ cùng với các lãnh đạo quốc tế, Chủ tịch Liên Xô, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Thủ tướng Ấn Độ, để có thể giao lưu, trao đổi các chính sách hợp tác trong vấn đề đấu tranh giải phóng dân tộc tại Việt Nam. Và tiếp theo là các hình ảnh, tư liệu về các chiến thắng vẻ vang của dân tộc Việt Nam mà Bác là người lãnh đạo xuất sắc của nhân dân Việt Nam. Điển hình là các chiến thắng áp Bắc, chiến thắng Bình Giã và nhiều chiến thắng khác nữa. Vì thế, có thể thấy rằng Chủ tịch Hồ Chí Minh sau 30 năm ra đi tìm đường cứu nước đã tìm được đâu là con đường đúng đắn để dân tộc Việt Nam thoát khỏi ách thống trị của Pháp gần 100 năm và đô hộ của Mỹ hơn 30 năm. Điểm nhấn chúng ta không thể bỏ qua khi đến tham quan Bảo tàng Hồ Chí Minh đó chính là khu vực Bến Nhà Rồng. Đây là nơi ghi dấu người thanh niên Nguyễn Tất Thành ra đi tìm đường cứu nước. Hơn một thế kỷ trôi qua, Bến Nhà Rồng vẫn còn đây và lý tưởng của người thanh niên ngày đó, về sau là lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam, vẫn sáng mãi cùng non sông. Còn đây chính là các hiện vật khi xưa, ngay tại đây là hình ảnh xe lôi và xe bò, hai loại phương tiện đặc trưng của người dân miền Tây Nam Bộ đi lại lúc bấy giờ. Bến Nhà Rồng, Bảo tàng Hồ Chí Minh của ngày hôm nay cũng là một địa chỉ văn hóa, chính trị có ý nghĩa quan trọng của thành phố. Nơi đây thường diễn ra các hoạt động hội thảo, tọa đàm, triển lãm, chiếu phim liên quan về Chủ tịch Hồ Chí Minh. Sau đây mời thầy và các bạn cùng nghe những cảm nhận của thành viên trong nhóm mình sau khi đã tham quan di tích lịch sử Bến Nhà Rồng nhé. Qua chuyến đi tham quan bảo tàng hôm nay thì riêng đối với cá nhân mình thì mình cảm giác tìm hiểu thêm một giai đoạn lịch sử của dân tộc Việt Nam, những cái quá trình lịch sử hào hùng của dân tộc để đấu tranh chiến đấu với xâm lược. Bởi vì mỗi giai đoạn từng thời kỳ là có từng bị ảnh hưởng khác nhau. Mình đã tìm hiểu sơ được những cái sự kiện lịch sử đó thông qua các hiện vật ở tại bảo tàng này. Thì đến với bảo tàng hôm nay thì mình vừa học vừa chơi. Đây cũng là một sân chơi bổ ích giúp cho sinh viên của tụi mình có thể giảm tránh sự nhàm chán khi mà học các môn lý luận chính trị. Mình có thể dựa trên thực tế này để có thể tìm hiểu rõ hơn về lịch sử của cội nguồn. Thì mình rất vui để được cơ hội để tham quan bảo tàng ngày hôm nay thông qua môn tư tưởng Hồ Chí Minh. Cảm ơn các bạn. Hiện tại thì mình đang có mặt ở Bến Nhà Rồng. Thì hôm nay mình có dịp đi tham quan đầy đủ tòa nhà. Mình có thể tham quan được những kiến trúc và mình có thể thấy được những cái hiện vật về lịch sử cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, về cuộc kháng chiến chống Mỹ cũng như chống Pháp. Thì qua chuyến tham quan ngày hôm nay thì em cảm thấy rất là vui, bởi vì hôm nay em đã có dịp học rất là nhiều bài học về lịch sử cũng như là về phần cuộc sống của Chủ tịch Hồ Chí Minh nói riêng. Thì em cảm thấy rằng là Chủ tịch Hồ Chí Minh là một vị lãnh tụ được rất nhiều tầng lớp nhân dân Việt Nam yêu mến và khâm phục. Đối với bản thân em sau chuyến thăm bảo tàng Hồ Chí Minh ngày hôm nay thì em cảm nhận được cái sự gian lao và vất vả, bên cạnh đó là cái tình yêu quê hương đất nước to lớn và đẹp đẽ. Phần nào đó chúng em cảm nhận được
đi tham quan bảo tàng Hồ Chí Minh ngày hôm nay á, thì tụi em đã có dịp được tham quan và tìm hiểu những cái tư liệu và về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Mặc dù trên đường đi thì gặp mưa lớn và cũng cảm thấy rất là khó khăn trong quá trình di chuyển, nhưng mà khi đến nơi và được tham quan khắp cái khu bảo tàng này thì tụi em cảm thấy rất là có ý nghĩa và cảm thấy rất là xứng đáng. Em cảm ơn thầy đã tạo điều kiện cho tụi em có một buổi tham quan ý nghĩa và nhiều niềm vui như thế này. Hôm nay em đã có dịp được đi tham quan bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh. Thì qua bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh em đã nhận ra được những cái bức tranh tái hiện cả một quá trình kháng chiến chống Nhật của nước ta, và qua đó thì cái tư liệu hình ảnh của Bác Hồ đã giúp em hiểu rõ thêm về con người của Bác và tự nhắc mình phải cố gắng hơn nữa để không phụ công thế hệ những người đi trước đã bỏ ra. Sau chuyến đi tham quan bảo tàng hôm nay thì qua việc được nhìn thấy và chứng kiến những cái hiện vật, hình ảnh cũng như là tài liệu về Bác Hồ và nhân dân ta trong thời kỳ kháng chiến chống nước thì em cảm thấy rất là tự hào, và từ đó cũng hình dung rõ hơn được hình ảnh của Bác Hồ và những cái gian khổ mà Bác Hồ đã trải qua và các hoạt động của Bác trong công cuộc tìm đường cứu nước. Khiến em cảm thấy rất là tự hào và cảm thấy rất là trân quý cái việc độc lập tự do, và cảm thấy mình được sống trong thời bình rất là may mắn, và em cảm thấy chuyến đi này rất là ý nghĩa. Đối với mình thì Hồ Chí Minh là một người vĩ đại, một người sáng suốt đã đưa dân tộc Việt Nam thoát khỏi ách đô hộ của thực dân Pháp, là một người mà có thể nói là cả dân tộc Việt Nam mình có thể tự hào vì bác là đã kiếm một con đường để giải phóng dân tộc, và bác còn thông thạo rất là nhiều ngoại ngữ, điều đó là mình rất là ngưỡng mộ bác. Sau khi mình tham quan bảo tàng Hồ Chí Minh này, mình cảm thấy rất là một cái sự gì đó mà gọi là niềm tự hào, hoặc là một cái cảm xúc mà mình không thể nào mà nói thành lời được, và dành cho bác một cái sự kính trọng dành cho bác. Và mình đã quan sát và mình đã tìm hiểu được cuộc đời và sự nghiệp của bác ở trong bảo tàng này, nên là mình thấy đây là một cái địa điểm mà quý du khách nước ngoài cũng như là trong nước nên đến để mà tham quan, để mà tìm hiểu về cuộc đời của bác. Sau khi em tham quan một vòng bảo tàng Hồ Chí Minh thì qua những cái chiến tích, những cái di tích ở đây thì em cảm thấy rất là vui, hạnh phúc và rất là tự hào, hạnh diện khi mà có một vị chủ tịch như Bác Hồ. Tại nơi đây cũng là nơi đầu tiên mà bác đã ra đi tìm nước, cũng như là khởi đầu trong một cuộc hành trình cứu nước, xây dựng đất nước, xây dựng xã hội chủ nghĩa. Em cảm thấy rất là vui và hạnh phúc vì đây là lần đầu tiên em được đặt chân đến đây, và nó đem lại cho em rất là nhiều kiến thức về lịch sử, về văn hóa cũng như là về con người của bác. Nếu bạn nào chúng ta chưa có dịp đến đây thì các bạn hãy đến, bởi vì đây là cơ hội để các bạn có thể nhìn vào quá khứ mà cảm ơn bác